Xin chào các bạn. Thường thì những cái loại tôm cá thịt ngon á, thì mình chỉ thích ăn riêng với muối chanh là thôi, chứ không có xào nấu gì. Nhưng hôm nay sẵn cái rổ mì trứng mình vừa làm xong á, nên mình lấy mấy cái đuôi tôm hùm ra mình xào luôn. Thì bây giờ mình sẽ bắt đầu nha, mời các bạn theo dõi. Mình sẽ xài 6 cái đuôi tôm hùm, chà sạch vỏ. Thực ra mình quên chà đi, bởi vì cái tôm hùm mình mua cái vỏ nó rất là sạch rồi. Mà nếu giờ thì các bạn lấy bàn chải bạn chà nó. Rồi sau đó mình sẽ dùng kéo mình cắt cái lưng nó. Mình cắt lưng này á là để cho khi mình xào á nó dễ thấm là một phần. Cái thứ hai nữa là để mình móc cái chỉ cái đường ruột ở trên cái lưng của nó rất là to và dơ lắm, nhìn ghê lắm. Rồi tiếp tục mình cắt rồi mình 6 cái con y chang vậy đó. Lấy móc lưng ra rồi mình sẽ rửa sạch nó. Coi chừng là dễ đứt tay lắm, cái vỏ nó bén á. Rồi sau khi rửa sạch rồi á thì mình sẽ cắt chiều ngang làm 3 phần. Mỗi phần cỡ lần chừng 2 lóng á. Rồi còn bạn á, nếu mà bạn không thích cắt nông á, cắt ngang á, thì các bạn có thể là sẽ dọc đứt hẳn luôn, rồi từ trên lưng xuống ở dưới bụng luôn, là mỗi con tôm á, là thành ra là 2 miếng dài. Còn mình á, thì mình cắt ngang cho gọn cho dễ ăn á. Để bọc vỏ tôm á thì mình xài, bạn nhìn ở trong tô á là bạn thấy 2 cái trứng, nhưng mà 2 trứng á thì nó dư lắm, thành ra mình chỉ cần nên xài 1 trứng là đủ rồi. Rồi cho vô 2 muỗng canh tinh bột bắp và 1 muỗng cà phê bột tỏi, mình để mình ướp cho thơm vậy. Có thể là bạn xài trứng rồi mình cho tôm vô, cho cái trứng nó dính ở trên cái vỏ tôm rồi ấy, thì các bạn rắc bột cho nó bám đầy. Nhưng mà kiểu đó thì tôm nó rất là nhiều bột mà mình ngán lắm. Mình chỉ thích ăn cái con tôm luộc thôi, chứ đừng có nói là xào mà còn thêm nhiều cái bột á. Đó là cái ý thích của mình. Còn bạn á thì bạn có thể là thêm bột hay là gì là tùy sở thích của mình nha. Mình cũng cho vô nửa muỗng tiêu. Nếu mà bạn có tiêu trắng cũng được, tiêu đen cũng được, không có sao, bởi vì cái vỏ nó cũng đen đen đỏ đỏ, nó cũng không có sao ấy. Rồi mình nhúng vô từng miếng cho mình lăn đều cho nó thấm hết chung quanh hết rồi á, thì mình bắt đầu chiên thôi. Nhưng mà cái này ấy, mình làm mình nhúng xong rồi ấy, mình thấy nó vẫn còn dư cái nước trứng á, và phải đổ đi thôi chứ đâu có làm gì nó, thành ra mình thấy phí. Các bạn chỉ cần làm 1 cái trứng. Nếu mà làm theo cái kiểu mình ấy, thì cần làm 1 trứng thôi. Rồi cứ tiếp tục đó đến khi mà mình nhúng xong. Đuôi mình cũng để nguyên cái đuôi chứ mình không cắt bỏ, để cho nó đẹp, xào ra thấy nó nhiều màu đỏ, cái tô mì, cái đĩa mì nhìn nó đẹp hơn. Mình làm theo kiểu này thì nó ít có bột bám nhiều, nhìn ăn nó không có ngán. Rồi bây giờ thì mình bỏ vô chảo 1,5 cốc dầu. Rồi dầu nóng lên á thì mình cũng để lửa lớn vậy, mình chiên và bỏ được, coi như là cho nó hết cái khoảng trống của cái dầu là được. Thì mỗi cái miếng mà đó thì mình thấy ra cũng là 2-3 phút á, cỡ cho nên mình thấy nó hơi rám vàng rồi thì mình lật qua, nó không có khô đâu. Có nhiều người á, thì họ chiên cái kiểu mà deep fry á, tức là đổ rất là nhiều dầu rồi họ nhúng cái tôm vô vớt ra liền, thì cái tôm nó xém vậy thôi. Còn khi họ xào, họ phải xào kỹ cho nó chín. Còn mình á thì mình sẽ xào cái này gần như chiên gần chín luôn, không phải là chín để khô luôn, mà để chín cái con tôm nó miếng thịt nó hết trong á.
thì khi mình xào thì mình chỉ trộn cái nước sốt vô thôi, chứ cũng không có cần xào chín nữa, chỉ cần xào vài giây là xong. Rồi cứ vậy mình bỏ cho đến khi mà mình thấy hai ba mặt nó cái nào mà lòi ra thì nó chín là mình vớt ra thôi. Bạn thấy mình bây giờ, hồi trước thì mình viết tiếng Anh ở trên màn hình rồi mình nói chuyện, có nhiều khi mình nói sang đàn luôn, cái miệng của mình nó hay nói sang đàn lắm. Rồi có nhiều bạn nói là mình nói nhiều quá. Rồi cái này á, thì mình sợ mình nói nhiều, mình cứ dài dòng á, cái mình ghi tiếng Việt lên để mà mình nói cho nó tập trung vô cái chủ đề thôi. Thì có bạn lại nói mình á, nói buồn ngủ quá, nói với cái giọng không có cái vẻ là coi như là nó sôi động á, thành ra thiệt là khó á, kiểu nào cũng bị chê hết. Nhiều khi mình chỉ muốn là thôi ghi ở trên ấy rồi giống như người ta bỏ nhạc vô thôi, rồi để lại mình coi như là mình chiên xong hả, rồi mình để nó qua một bên. Rồi mì á, thì mình đã có cái công thức làm từ đầu đến đuôi á, mình sẽ để cái link cho các bạn coi nếu mà các bạn là muốn làm mì. Còn không á, thì mình tính ra là 600g mì bạn mua về á, thì luộc trụng thì dưới 1 phút tùy theo trên cái bao bì nó họ chỉ dẫn. Phần kế tiếp, phần thứ ba, phần đầu là tôm, phần thứ nhì là mì, phần thứ ba là rau củ á, thì cái này là mình chế vô, tại vì mình thấy ăn khô quá, mình cho thêm rau củ vô thì mình xài 150 cái nấm hải sản này. Thì mình cắt đầu cắt đuôi những cái chỗ màu đen dơ hay mềm thì mình bỏ đi. Rồi những cái rau củ khác thì mình sẽ xài là một cái chén hành phần xanh á, bạn muốn xài luôn phần trắng cũng được, còn nãy mình xài phần xanh không á, thì cắt khúc dài cỡ 2-3 lóng tay gì đó, 2 lóng tay. Rồi gừng á, bạn muốn để nguyên vỏ cũng được, mà muốn gọt vỏ ra thì dồn nó sạch sẽ đẹp đẽ hơn. Thì mình xài khoảng là 50g gừng, mình xắt mỏng rồi cái mình cắt sợi lại. Ớt á thì mình nhảy ra vườn mình hái thôi, cái ớt xanh, ớt đỏ, ớt vàng mình chút xíu thôi, chứ cũng không có xào nhiều nó cay, cái loại ớt này cay á. Rồi tỏi á thì mình xài cả 4 cái tép tỏi to bằm nhuyễn ra. Hành tây á, thì một củ đó cỡ 150-200g gì á, thì cắt ra rồi mình tách ra từng múi. Đây là những cái thứ mà để mình làm nước sốt á, là có bột rồi tiêu, rồi xì dầu, rồi dầu hào, rồi mình có thêm cái loại mà giống như nếu mà các bạn có bột nêm thì xài bột nêm, còn mình có sẵn đó là mình xài thôi. Lát mình sẽ nói từng phần nó tiếp. Có bouillon á, rồi dầu mè, rồi hắc xì dầu bỏ vô cho nó đậm màu á, chứ nước tương này nó hơi lạc á, nó không phải là cái màu lạc chứ không phải nước tương lạc. Mình cho vô 1 muỗng canh nước tương. Để làm ở phần thứ tư á, là phần làm nước sốt, thì mình cho vô 1 muỗng. Bạn thấy không, cái nước tương này cái màu nó lợt lắm. Cái hiệu này mình thấy mới ở chợ Việt Nam mình mua mà mình sợ bị giả, mình thấy nó nghi quá. Rồi cho vô nửa muỗng cà phê hắc xì dầu. Còn cái dầu hào này á, nó gần hết rồi, thành ra mình trút cái đầu nó xuống á, để mình rải ra cho đủ 1 muỗng canh. Mình có mua cho mới rồi mà chưa khơi ra, rải lâu quá thôi để qua bên, cái rồi lát á mình móc ra. Cho vô 1 muỗng cà phê dầu mè, mình đông nó đầy luôn, đầy tràn ra luôn đó. Cái này là better than bouillon, mình cho vô cỡ 1 muỗng cà phê luôn. Cái này cho nó ngọt á, thay vì người ta người ta nấu nước súp á, 1 muỗng cà phê là 1 cốc nước, thì cái này mình bỏ vô nửa cốc nước thôi. Bạn có thể bỏ vô cốc nếu bạn muốn nước sốt nó nhiều hơn, thì trong cái nước lạnh này á, thì mình bỏ 1 muỗng cà phê kia là nó đủ ngọt, đủ ngon rồi. Bây giờ mình cho vô nửa muỗng tiêu xong rồi á, thì mình cho vô 2 muỗng canh bột bắp, tinh bột bắp á. Nếu mà bạn không có xài tinh bột bắp á, thì bạn cũng có thể xài bột năng hay là tinh bột mì rồi gì cũng được đó.
Cái này mình cần đánh nhuyễn ra nha, đánh rồi cho nó mịn ra, chứ không thôi là nó lóng cống vậy mình xào là nó không có đẹp á. Rồi mình đánh ra cho nó tan đều hết rồi mình để qua bên, không cần nấu chín. Bạn cũng có thể khuấy bột trên bếp rồi hay là microwave, nhưng mà không cần, tại vì mình xào trên bếp, mình nêm nó trên bếp là nó cũng đủ chín rồi, không cần thiết cái này mình lượt qua những cái thứ gì mà mình thấy không cần thiết á. Mà 6 muỗng canh dầu, cũng nhiều dầu ha, nhưng mà xào không thấy bao nhiêu đâu. Thì 3 muỗng canh á mình bỏ vô chảo trước, mình xào với mình cho phi cái tỏi nó, 4 tép tỏi mình bằm nhỏ hồi nãy á, mình bỏ vô. Xong rồi mình bỏ cái mì cỡ như 600g này đi. Mình xào kiểu này á, là xào khô á, chứ không có nếu mà các bạn muốn thì các bạn phải làm tăng nước sốt nên sệt sệt, nhưng mà còn có nhiều người thì họ thích chiên giòn lên. Mình xào khô mình ăn cái kiểu này. Rồi mình nêm vô cái 1/3 hay là nửa nước sốt đó, tùy các bạn, tại vì lát mình cũng ăn chung mà. Cái này trong cái mì mình làm này mình bỏ 1 muỗng cà phê muối rồi, thành ra nó đã mặn vừa ăn rồi. Mình chỉ nêm những cái món này cũng như tôm hùm á, nó cũng có cái vị mặn ở trong đó rồi, thành ra mình nêm với này là rất là vừa ăn luôn. Có 1 muỗng 1 muỗng nước tương hả, 1 muỗng cái bột mà bouillon đó. Rồi bây giờ xong rồi, múc mì ra xong rồi á thì mình lại lau chảo cho sạch rồi mình bỏ vô 3 muỗng canh dầu nữa để mình xào cái gừng hồi nãy mình sắc 50g gừng đó. Rồi mình nghe thơm xong rồi thì mình bỏ hành vô. Bỏ hành xong rồi thì mình cũng lật qua lật lại cho cái hành nó tiếp xúc với dầu á, rồi mình bỏ ớt vô. Ớt này cũng xanh đỏ vàng để cho đẹp, cho nó vui vẻ. Vấn là nó cũng cay, cái loại ớt này là loại ớt cay á, chứ không phải là như là ớt chuông á. Rồi sau đó mình cho nấm này vào. Các bạn có thích thì cho, còn không thì không có cho nấm, hay là cho loại nấm khác, hoặc là cho những cái loại rau củ khác tùy, hoặc là không có cho gì hết. Mình thích cái nấm này ăn nó dai dai. Xong rồi mình lật qua lật lại, xong ở đấy đâu có ra nước bởi vì lửa rất lớn, mình để lửa lớn nguyên vậy đó. Rồi mình khuấy cái bột để sẵn, sau khi mình cho tôm vô thì mình cũng trộn rồi mình cho nước sốt vô sau. Cái này thì mình thấy ăn vừa lắm, mình không có ngán này, chứ mình tôm mà phủ bột nhiều quá mình ăn là mình ngán liền á. Mình chỉ thích tôm mà hấp hay là luộc rồi ăn với muối chanh thôi. Đây mình xào vậy là nó thấm tới bén rồi. Mình trộn cho lẹ tay cho nó cái đồ bám ở trong con tôm còn nguyên á. Rồi cho hành vô. Hành mình cho vô sau cùng, cho vô xong thì mình tắt lửa để cho cái hành nó chỉ là mềm rồi nó xém chín thôi, chứ không có chín lủng ra. Rồi chỉ có đơn giản vậy. Rồi bây giờ mình đổ ra dĩa thôi rồi ăn thôi. Bạn có thể ăn không như vậy, hay là bạn ăn kèm với cái cơm hay là cái gì tùy, nhưng mà mình ăn cái này là vừa rồi. Chứ còn nếu ví dụ như mình ăn cơm thì nó có thể là nó lạc hơn, là bởi vì cơm vô lạc á, còn mình ăn không hai thứ này thôi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi, hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp. Bye bye. Nhìn thì cũng vui mắt quá ha. Rồi ủa sao nó còn nữa ta, chiếu nữa đã dồn lại cái màu này để sao nó đậm quá đó. Có thể rắc thêm tiêu hay là thêm những cái ăn kèm khác, bởi vì ngoài cái đó là tùy các bạn thôi. Rồi video cũng hơi dài rồi, mình sẽ dừng ở đây nha. Chào tạm biệt, cảm ơn các bạn đã theo dõi.